sự khác nhau giữa phim nhựa và video kỹ thuật số. Có những cái lợi điểm và những cái khuyết điểm nào của từng cái thể loại, và tại sao phim nhựa vẫn được sử dụng cho tới thời điểm hiện tại. Hello, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Nhân Nguyễn Production, nơi chia sẻ kinh nghiệm làm việc thực tiễn của một nhà sản xuất video. Trong video này chắc chắn là các bạn cũng đã nhận ra cái sự khác biệt của cái setup ngày hôm nay. Bởi vì mình mới vừa chuyển vào một cái căn hộ mới, và những cái tháng vừa rồi mình đã quá bận bịu với việc là sắp xếp lại nhà cửa, trang trí và cũng như là sắp xếp lại công việc của mình, nên là chậm ra video. Cũng chính vì vậy mà mình đã nhận được rất là nhiều những cái tin nhắn hỏi thăm cũng như là comment của các bạn hỏi mình rằng tại vì sao mà anh chưa có video mới, rồi sao anh chậm ra video quá vậy. Mình rất là cảm ơn, và đó là một cái động lực rất là lớn cho mình. Bởi vì mình không bao giờ nghĩ rằng các bạn có thể ủng hộ và quan tâm đến video của mình nhiều đến như vậy. Chỉ trong vòng có 1 năm bắt đầu làm YouTube cũng như là một vài cái video, nhưng mà mình đã nhận được sự chú ý cũng như là sự quan tâm ủng hộ của các bạn. Mình rất là chân thành cảm ơn tất cả những cái sự chú ý, tất cả những sự chia sẻ, comment, đóng góp của các bạn. Và điều đó khiến cho mình có cái trách nhiệm cũng như là có thêm cái động lực để tìm kiếm những cái thông tin hữu ích nè, những cái kinh nghiệm của bản thân để chia sẻ cho các bạn, giúp cho các bạn có thêm nguồn cảm hứng để bắt đầu cầm máy ảnh, cầm máy quay, đi ra đường, bắt đầu một cái đam mê nho nhỏ nào đó của mình. Và mình rất là vui hơn nữa khi mà những cái kiến thức, những cái kinh nghiệm của mình chia sẻ trong những cái video này giúp cho các bạn tạo ra một cái nguồn thu nhập từ việc quay phim, chụp ảnh. Thì đó là tất cả những gì mà mình muốn tâm sự với các bạn trong cái video này. Và để bù lại cho tất cả những bạn đã phải chờ đợi mình và tất cả những ai đang xem video này, thì ở phần cuối video mình cũng có một cái món quà nho nhỏ dành tặng cho các bạn. Hy vọng rằng các bạn xem hết video này nha. Còn bây giờ thì không phải để các bạn ngồi nghe mình liên thuyên nữa, thì chúng ta sẽ đi thẳng vào chủ đề chính của video ngày hôm nay. Đó là sự khác nhau giữa phim nhựa và video kỹ thuật số. Có những cái lợi điểm và những cái khuyết điểm nào của từng cái thể loại, và tại sao phim nhựa vẫn được sử dụng cho tới thời điểm hiện tại, thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong video này. Và điều quan trọng hơn nữa đó chính là làm cách nào để chúng ta có thể đem cái phim look, cái vẻ đẹp của màu phim vào trong những cái video kỹ thuật số của mình. Và để tìm hiểu về sự khác biệt giữa phim nhựa và kỹ thuật số thì có 3 yếu tố chính tạo nên sự khác biệt. Đầu tiên đó chính là capture medium, hay mình tạm dịch là chất liệu để tạo ra một cái đoạn video. Đối với những cái video được tạo ra bằng máy ảnh kỹ thuật số thì cảm biến là một cái bộ phận nhận thông tin về nguồn sáng, sau đó chuyển thành những cái tín hiệu kỹ thuật số. Mặt khác thì phim lại được tạo ra bằng những cái đoạn phim có chứa chất hóa học nhạy cảm với ánh sáng, là một cái chất liệu được những cái tác phẩm Hollywood sử dụng rất là nhiều. Sự khác biệt tiếp theo đó chính là resolution, độ phân giải. Thì đối với video kỹ thuật số, hiện tại thì 4K đã là một cái tiêu chuẩn rất là phổ biến rồi, và trong tương lai thì chúng ta sẽ còn có nhiều K hơn nữa. Độ phân giải sẽ giúp cho các nhà làm phim tạo ra những đoạn video có độ nét rất là cao. Độ phân giải càng cao thì giúp cho việc xử lý hậu kỳ trở nên dễ dàng hơn. Ngược lại, phim có bất lợi về độ nét bởi vì sự giới hạn của grain structure, hay còn được gọi là độ nhiễu. Đối với phim thì nó mang lại cảm giác cổ điển và những cái màu sắc độc đáo. Và tiếp theo là một cái yếu tố cuối cùng tối quan trọng, khiến cho tất cả những cái nhà đạo diễn cũng như là những cái nhà làm phim chú ý để có thể lựa chọn giữa việc sử dụng phim hay là kỹ thuật số cho cái project của mình. Đó chính là chi phí và cách xử lý của hai thể loại này hoàn toàn khác nhau. Với sự phát triển của các thiết bị kỹ thuật số thì làm phim hay là video sẽ trở nên dễ tiếp cận hơn bởi chi phí rẻ và có khả năng hậu kỳ tốt. Cũng chính vì vậy mà kỹ thuật số là lựa chọn hàng đầu của những cái nhà làm phim indie và những người mới bắt đầu. Ngược lại, nếu như bạn quyết định đi theo con đường làm phim bằng máy phim truyền thống thì nó yêu cầu chi phí cao hơn rất là nhiều, và cũng đòi hỏi kiến thức nhất định để có thể kiểm soát và xử lý phim một cách tốt nhất. Vừa rồi là sự khác nhau căn bản nhất giữa phim nhựa và kỹ thuật số. Thì trước đây một cái người đạo diễn hoặc là một cái người đầu tư vào một cái bộ phim hoặc là một cái video nào đó, họ phải cân nhắc lựa chọn giữa hai cái thiết bị là phim hay là kỹ thuật số. Nhưng mà con người mà các bạn, đâu có ai muốn phải lựa chọn đâu, người ta luôn muốn những cái tốt nhất. Vì vậy trong video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn những cái cách mà để cho chúng ta có thể
đem cái màu sắc tuyệt vời của phim cùng với khả năng hậu kỳ tuyệt vời của video kỹ thuật số, chúng ta kết hợp cả hai vào trong video của mình, vào trong hình ảnh của mình. Ok, sound good? Nào, cùng lên máy tính và thực hành thôi. Ok, và để chỉnh ảnh phim, chỉnh màu phim thì chúng ta có rất là nhiều những cái cách khác nhau. Một trong những cái cách mà mình thấy các bạn thường hay sử dụng đó chính là tải những cái lookup table hoặc là preset ở trên mạng và bỏ vào trong video của mình. Thì đây là một trong những cái cách mà mình cảm thấy rất là tốt cho beginner, cho những người mới bắt đầu. Bởi vì thứ nhất là nó miễn phí và thứ hai là nó rất là nhanh và đơn giản, dễ sử dụng. Các bạn chỉ cần tìm cái màu mà mình cảm thấy thích, bỏ vào trong video của mình là boom, các bạn có ngay cái mà chúng ta mong đợi. Tuy nhiên là có một cái khuyết điểm của việc sử dụng lookup table á, là nếu như các bạn cần những cái cá tính đặc biệt của phim, ví dụ như là grain, texture hoặc là phim damage, thì nó sẽ làm cho các bạn rất là tốn thời gian để tìm kiếm hết tất cả những cái hiệu ứng, những cái overlay. Và một điều bất cập nữa khi mà chúng ta sử dụng lookup table là đôi khi nó sẽ không hoạt động tốt trên cái video của bạn. Tại vì sao? Tại vì những cái người mà họ bán những cái những cái preset đó thì họ điều chỉnh những cái thông số dựa trên cái file, dựa trên cái camera mà họ sử dụng. Vì vậy khi mà các bạn bỏ vào trong cái file, cái nguồn hình ảnh video của mình, sử dụng một cái camera khác, một cái setting ánh sáng khác, thì nó sẽ không có cho ra được cái màu như các bạn mong đợi. Nó sẽ làm cho chúng ta tốn công tốn sức đi tìm cho đã rồi bỏ vô không có ra được cái màu sắc mong muốn, và khả năng tùy chỉnh cũng rất là khó. Vì vậy mà có rất là nhiều những cái hãng thứ ba họ đã tạo ra những cái plugin, những cái phần mềm all-in-one để chúng ta có thể lựa chọn và sử dụng. Thì một trong những cái hãng mà mình cảm thấy rất là tốt và họ chú trọng rất là nhiều vào việc tái tạo lại ảnh phim, đó chính là Dehancer. Đây là một cái plugin mà mình sử dụng rất là nhiều trong những cái project gần đây của mình, bởi vì cái sự tiện dụng. Họ có rất là nhiều những cái phim stock khác nhau có sẵn trong cái phần mềm này, thì các bạn có thể lựa chọn rất là nhiều những cái màu phim phổ biến và đẹp. Ngoài ra họ còn hỗ trợ delock, họ còn có những cái effect như là grain nè, bloom nè, phim damage và rất là nhiều những cái cá tính phim ở trong cái plugin này. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng plugin Dehancer trên phần mềm chỉnh video DaVinci Resolve. Những cái tính năng của plugin Dehancer trên DaVinci Resolve thì cũng sẽ giống như tính năng của hãng ở trên những cái phần mềm khác. Ví dụ như họ còn có ở trên Photoshop, Lightroom, Premiere, After Effects, Final Cut nữa. Nên là các bạn có thể dựa trên video của mình và có thể tải về và sử dụng trên những cái phần mềm mà các bạn đang sử dụng cho cái việc video production của mình. Ok, như các bạn thấy ở đây thì mình có một cái video để làm ví dụ. Video này mình quay bằng máy Sony A7S III và quay với định dạng là S-Log 3. Các bạn vì sao cần phải biết những cái thông tin này? Tại vì nếu như các bạn quay log á, thì chúng ta cần phải biết những cái thông tin này để delog. Bước đầu tiên á, thì chúng ta phải mua qua cái phải di chuyển qua cái trang Color của DaVinci Resolve. Thì mình sẽ chuyển qua cái tab là chuyên về làm hình ảnh chỉnh màu. Chúng ta chỉ cần search cái tên và thả vào trong cái video này của mình. Thì đây là mình đang sử dụng phiên bản Dehancer Pro 7.0.1. Các bạn chỉ cần kéo và thả vào trong cái nóc của mình. Thì khi như các bạn thấy đó, thì cái màu sắc nó nhìn rất là thấy ghê luôn. Tại vì sao các bạn biết không? Tại vì chúng ta chưa có delog. Ở đây chúng ta có source là cái nguồn video là từ đâu ra. Thì chúng ta có thể chọn camera. Mình biết là video này của mình quay bằng máy Sony, model là A7S III và định dạng là S-Log 3. Đó, như các bạn thấy thì cái video này nó hơi overexpose. Vì vậy nên là mình sẽ giảm cái exposure của nó xuống một tí xíu để nhìn nó có contrast hơn. Đó, thì theo mặc định á, thì phần mềm nó bỏ sẵn tất cả những cái hiệu ứng phim, ví dụ như là noise, grain, nên các bạn thấy video này nó rất là nhiễu đúng không? Thường là mình sẽ tắt bớt cái tính năng này để mình làm việc với hình ảnh màu sắc trước, xong sau đó mình mới làm việc với những cái effect sau. Các bạn có thể kéo xuống đây để tìm cái phần phim grain ở ngay chỗ này và chúng ta tắt nó đi. Đó, thì bây giờ video của chúng mình đã mượt hơn rất là nhiều, nhìn nó hiện đại hơn đúng không? Video này mình cảm thấy như là nắng buổi sáng, tuy nhiên là nó chưa có được ấm dữ lắm nên là mình sẽ tăng
temperature lên một tí xíu để cho cái màu nó ấm áp hơn. Thì ở đây mặc định là nó có màu Kodak Vision 3, nhưng mà một trong những cái màu mà mình yêu thích và đang sử dụng trong cái video này luôn, đó chính là Cinesteel 800T. Mình vẫn cảm thấy cái video này của mình nó chưa có được contrast, nó chưa có được tương phản lắm, nên mình có thể bật cái tính năng Film Developer này và mình tăng cái contrast này lên, thì nó sẽ giúp mình tăng cái độ contrast. Đó, như các bạn thấy thì video nó sẽ tương phản đẹp hơn rất là nhiều. Tiếp theo đó là mình sẽ cho vào những cái cá tính phim. Đối với mình á thì mình không có thích video của mình bị nhiễu quá nhiều. Đôi khi mình chỉ cần một cái lớp noise nhẹ nhẹ ở trên thôi để cho nó có cái phim look thôi, chứ mình không có thích cái video của mình nó bị mù mờ. Nên là ở đây thì các bạn có rất là nhiều những cái tùy chỉnh về phim grain. Khi mà các bạn muốn sử dụng bất cứ một cái hiệu ứng nào đó thì chúng ta chỉ cần bấm Enable, có nghĩa là bấm mở nó lên. Thì mặc định là 35mm ISO 250, nó rất là noise luôn, nó rất là những cái hạt noise nó rất là to và mình không có thích như vậy. Nên là mình sẽ chọn 65mm ISO 50 thôi. Thì nó chỉ là hơi một tí xíu. Thì khi mà các bạn nhìn kỹ vào những cái vùng highlight ở đây, ở trong video này, thì các bạn sẽ thấy những cái noise đó thì nó sẽ dễ nhận thấy hơn. Còn nếu như các bạn sử dụng 35mm á, thì nó rất là noise luôn, nhìn nó hơi bị cũ quá, nên là nó không có hợp với cái vibe của cái video này thôi. Còn nếu như các bạn thích những cái noise đó và các bạn tìm kiếm những cái vibe, những cái phong cách retro cổ điển nhiều noise hơn một tí, thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng, không có bất kỳ một cái định nghĩa hoặc là phán xét gì trong cái việc sử dụng phong cách nào đó trong cái video của bạn ha. Ok, ngoài ra thì mình còn thích cái video của mình nó mềm mại hơn một tí, thì mình sẽ sử dụng cái tính năng bloom, là những cái vùng highlight ở đây khi mà tắt mở thì các bạn sẽ cảm thấy dễ hơn nè. Khi mà mình tắt mở thì những cái vùng highlight, ví dụ như là áo của chú rể nha, nó sẽ sáng lên, nó sẽ có cái giống như là một cái chút hào quang ở xung quanh. Thì đây là một cái hiệu ứng nó được sử dụng rất là nhiều ở trong phim điện ảnh và những cái MV ca nhạc, bởi vì nó cho ra cái video rất là mượt và nó sẽ làm cho da dẻ của nhân vật được sáng hơn, được bật hơn, nổi bật hơn. Nó cảm giác như là các bạn đang ở trong mơ vậy đó, mọi thứ nó lóa mờ đó, thì nó sẽ mang lại cái cảm giác đó. Thì cái cách hoạt động của nó cũng giống như là phim grain, thì các bạn có thể lựa chọn những cái thông số ở đây để cho ra cái độ tỏa sáng ít hay nhiều. Tiếp theo là chúng ta còn có cái tính năng là film damage. Thì film damage là cái gì? Có nghĩa là những cái hư tổn của bộ phim thì ở trên cái đoạn phim có thể nó sẽ bị trầy, có thể nó sẽ bị dính bụi. Vì vậy mà khi mà chiếu lên trên cái màn chiếu, chúng ta cũng sẽ thấy những cái sợi bụi và những cái trầy của phim đó luôn. Hoặc là những cái phim mà nó cũ quá, nó bị bay màu, thì chúng ta cũng có thể thấy được khi mà bật máy chiếu lên. Giống như ngày xưa các bạn coi phim Sạc Lô á, thì nó sẽ có những cái hạt bụi giống như vậy. Thì nếu như các bạn thích thì các bạn có thể mở cái tính năng này lên để cho cái video của mình nó có một cái chút xíu cá tính phim ha. Còn đối với mình thì mình pha trộn một chút giữa cái màu của phim, nhưng mà cái phong cách thì nó lại hiện đại hơn, cái chất lượng nó hiện đại hơn, nên là mình sẽ không dùng cái film damage này. Nhưng mà các bạn hoàn toàn có thể bỏ vào trong video của mình nếu như các bạn thích. Và rất là nhiều những cái tính năng khác, ví dụ như là gateway nè và vignette. Vignette là những cái phần tối ở viền mà những cái lens ngày xưa thường nó sẽ có. Đó, thì các bạn có thể enable là mở nó lên để tăng cái vignette. Thì cái này mình cũng cho vô một xíu để cho những cái corner, những cái khung ở xung quanh này nó tối đi, và nó sẽ làm nổi bật cái chủ thể ở chính giữa. Ở dưới này, ở phía cuối cùng này thì có một cái gọi là option quality. Khi mà chúng ta editing á, thì mình recommend là các bạn sử dụng normal fast, là nó sẽ giúp cho cái máy tính của bạn chạy nhanh hơn để chúng ta có thể review một cách dễ dàng hơn. Còn khi nào các bạn muốn nhìn kỹ hơn về mặt màu sắc
thì chúng ta sẽ chọn là 2, mở lên khi mà chúng ta cần xem thôi. Còn nếu không thì cứ trong quá trình làm việc cứ chuyển qua normal fast cho mình. Thì chỉ vài bước như vậy thôi thì chúng ta đã có được một cái màu phim rất là đẹp luôn. Nếu như các bạn yêu thích cái màu phim và sử dụng nhiều trong cái video production của mình thì đây là một cái option rất là tốt để các bạn có thể sử dụng. Thứ nhất là tiết kiệm thời gian, thứ hai có rất là nhiều những cái phim stock khác nhau, thứ ba là rất là nhiều những cái hiệu ứng mang cá tính của phim. Tuy nhiên có một điểm duy nhất mà mình cảm thấy đó chính là nhược điểm của cái plugin này, đó chính là nó tính phí. Thì tất nhiên cái gì tốt thì cũng phải trả phí cho nó. Thì đây là một cái phần mềm mà mình cảm thấy các bạn nên sử dụng thử nó một lần. Thì các bạn có thể lên website và tải về cái bản trial. Các bạn có thể dùng thử tất cả những cái tính năng của nó trong một cái khoảng thời gian ngắn. Và sau đó nếu như mình cảm thấy phù hợp thì các bạn có thể mua những cái gói 3 tháng, 6 tháng, 1 năm hoặc là mua đứt luôn với giá cũng khá là chua, đâu đó khoảng tầm 10 triệu tiền Việt Nam, cũng là một cái số tiền lớn đối với những cái anh em mà mới bắt đầu làm việc. Tuy nhiên là có một cái tin vui là mình đã nói chuyện và contact với lại Dehancer thì họ đã đồng ý cho tất cả những cái khán giả, những cái người xem video của mình với cái mức giảm giá là 10%. Thì 10 triệu mà giảm 10% cũng là được 1 triệu đúng không? 1 triệu chúng ta làm được rất là nhiều thứ luôn. Nên là rất là vui khi mà Dehancer đã đồng ý cho mình một cái code để gửi tặng cho các bạn. Thì đây cũng chính là cái món quà mà mình đã hứa ở đầu video dành tặng đến cho tất cả các bạn. Hy vọng rằng video này đã giúp cho các bạn có thể hiểu được sự khác nhau giữa phim nhựa và video kỹ thuật số là như thế nào. Và ngày hôm nay chúng ta cũng đã học được làm cách nào để có thể tái tạo lại một cái màu phim trên đoạn video của mình. Hy vọng rằng các bạn cảm thấy video này hữu ích và giúp cho các bạn học được thêm một chút xíu gì đó về nhiếp ảnh, điện ảnh và video editing. Nếu như các bạn cảm thấy video này hữu ích thì hãy please comment, like và chia sẻ video với những cái người mà có cùng đam mê với các bạn nha. Còn nếu như các bạn cảm thấy hứng thú và xem tiếp những cái video khác của mình thì hãy đừng quên bấm subscribe, đăng ký để chúng ta có thể tiếp tục connect với nhau, kết nối với nhau, và mình sẽ sản xuất thêm những cái video hướng dẫn khác dành cho các bạn trong tương lai. Rất cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại. Peace.